Riêng cái ốc mà để nuôi làm ốc bố mẹ này á, thì cái tốt nhất là phải giữ được cái ốc nó qua đông. Tức là ốc nuôi tầm từ tháng 8 năm ngoái, tháng 7 tháng 8 năm ngoái, khi nó nở ra thì mình giữ lại và sau đó mình nuôi nó và nó vượt đông. Thì sang đến đầu tháng 4 này là con ốc bắt đầu đã đẻ bói rồi. Thế và trong tháng 5 là ốc đẻ mạnh rồi. Thế thì như vậy là nó hợp lý nhất. Thế còn nếu mà mình nuôi mà không giữ được ốc qua đông ấy, thì đương nhiên là lại phải nuôi ốc mùa. Ốc mùa thì đến lúc nó đẻ thì nó lại rơi vào tháng 8 tháng 9 rồi, thì con ốc nó mới đẻ được. Thì như vậy là lúc đó đẻ nó không nuôi được nữa rồi, nó vào đông không nuôi được. Cho nên là bắt buộc phải giữ ốc qua đông. Và giữ ốc qua đông thì nó lại là cả một vấn đề rồi. Thông thường thì ở trên ao nhà tôi đây thì phải có cái bảo quản nó. Một là mình phải đưa bèo vào để cho nó ấm. Những hôm rét quá phải dùng bạt che đậy lại để chống gió lùa thì nó đỡ lạnh, thì con ốc nó mới giữ được con ốc qua đông được. Chứ còn nếu mà để nó bình thường ngoài ao thì nếu những trận rét như đợt sau Tết vừa qua, nhiệt độ ban đêm xuống khoảng độ 10 12 độ mà nó kéo dài khoảng một tuần thì nói thật là không cẩn thận ốc chết hết. Khi mà ốc nó đẻ ra thì mình trong một cái bể mình chọn lọc ấy, là mình lấy ngay cái lô ốc nó ra ban đầu trong cả một cái tổng thể một cái lô ấy. Đấy, sau đó thì mình đem ra ươm và mình đưa sang là chế độ là chăm sóc nó cẩn thận hơn. Tức là cho nó ăn đầy đủ ngay từ đầu để con ốc nó sinh trưởng phát triển ngay từ đầu. Và đặc biệt lưu ý là phải lấy trên một cái tổng thể của nó, chứ không phải là mình chọn cứ nhặt con to ra thì không được. Bởi vì con ốc thì nó có hai loại ốc, cái thì nó to và con ốc đực thì nó nhỏ. Cho nên là nhiều người thì cứ nhầm tưởng là thôi cứ chọn con to để làm giống, nhưng mà nếu chọn như vậy là toàn bộ ốc cái là thiếu ốc đực. Thông thường thì cái tỷ lệ được cái ấy, thì mình để nó ngẫu nhiên là nó cứ thông thường là nó cứ 50-50, tức là nửa đực nửa cái rồi. Chứ còn mình không phải chọn trước gì cả. Mình chọn là mình chỉ chọn mình lấy khi con ốc nó nở ra trên một cái sàn ốc, trứng ốc thì nó nở ra thì mình lấy ngay cái lô nó ra ban đầu là tốt nhất. Đấy, chứ còn đừng có lấy những cái lô mà nó sau này mãi nó ngắc ngoái mãi nó mới nở ra được, thì những cái con ốc đấy thì mình không, chỉ chuyển nuôi ốc thương phẩm thôi. Sau khi mà con ốc nó đẻ ngoài ao ấy thì mình thu nhặt nó vào. Thường thì cứ một ngày phải 2 lần lấy trứng. Sáng ra lấy và đến chiều tối thì lấy một lần nữa. Bởi vì nếu không lấy là ốc nó sẽ lên nó vẩy, nó làm nát hết trứng. Cho nên là ngày phải lấy 2 lần. Thì khi lấy trứng là cũng phải rất nhẹ nhàng. Tức là mình tay mình khẽ gọi là nhặt cái trứng thôi, thì không có là nó vỡ. Khi nhặt trứng vào rồi thì bắt đầu lại đưa vào thùng xốp như thế này. Đấy, xếp tất cả nó lên các cái khay như thế này để trong thùng xốp như thế này. Dưới đáy thùng xốp là mình cho một ít nước. Đấy, thì khi mà hàng ngày thì mình có thể tưới nước. Đây ví dụ như tôi dùng cái này thì tưới này. Dùng cái này thì có thể là mình phun nó như thế này là nó đấy. Đấy, tưới qua đi để nó tạo cái ẩm cho trứng nó không bị khô. Thì vào được như thế này thì nó khoảng độ mùa này, nó với điều kiện thời tiết mà cứ dao động khoảng nó thích hợp nhất cho ấp trứng này là khoảng độ 27 cho đến 32 độ. Thì cứ khoảng độ 18 đến 20 ngày là trứng bắt đầu có thể nở thành con rồi. Và khi nó nở thành con như vậy thì nó sẽ rơi xuống trong trong cái hộp xốp này. Thì mình lấy nó ra và mình chút nó ra cái chậu như thế này, cái rổ như thế này, và mình lấy ra ốc con ra để đem đi thả ra ngoài ao, thả ra ngoài cái giai ngoài để mình nuôi ốc con. Thế thông thường thì nhiều nơi thì người ta có thể nở con ốc con ra như thế này chỉ khoảng độ 5-7 ngày là người ta đã bán rồi. Thì thực ra mà nói là làm như thế thì người nông dân, người mới nuôi ấy, về nuôi rất khó, mà không cẩn thận là nó chết hàng loạt. Vì cái giai đoạn ốc bé này rất dễ chết. Thì thường là tôi cứ phải nuôi khoảng độ 20-25 ngày, sau đó thì mới bán cho dân. Rất nhiều người đến hỏi muốn lấy sớm chứ không. Thực ra nói là cũng phải khuyên người ta. Có những người ta muốn thử, nhất trí cho thử, nhưng mà thử thì nhiều người chết lắm.
Đấy. Thậm chí là có những người đến là muốn mua ngay ốc giống bố mẹ, người ta muốn đốt cháy thời gian mua ốc giống bố mẹ về. Có những trường hợp là cứ yên tâm cứ lấy bán cho tôi, nhưng mà về có nhiều trường hợp điện quay lại là như gần đây là tôi có một trường hợp bên Văn Lương lấy 20 cân ốc giống về, sau đó được khoảng hơn chục ngày sau điện quay lại là nào ốc chết hết anh ạ. Thế thì tôi bảo là đấy, nói anh rồi, nó rất khó, vì con ốc bố mẹ mà khi chuyển ao nó xốc nước thì cũng rất dễ chết, cho nên là phải biết cách nó thì mới được, chứ các anh nuôi về các anh chưa biết nuôi thì nguy hiểm. Cái con ốc nhồi ở miền Bắc thì mình xác định là chỉ nuôi nó được từ tháng, nếu mà đúng có ốc giống để nuôi được thì từ tháng 3 bắt đầu con ốc ra ăn rồi, cho đến hết tháng 12 dương lịch thôi thì là kết thúc giai đoạn nuôi ốc ở miền Bắc và nó vào mùa đông rồi. Thế cho nên là thường ốc giống để bán cho người dân ấy thì cứ phải tầm tháng 6 trở đi thì mới có ốc giống. Đây ví dụ như thế này thì tôi phải nuôi khoảng độ vài chục ngày nữa thì mới có ốc để bán cho dân. Thế cho nên là nếu mà sớm thì cũng phải là tầm trung tuần tháng 5 thì mới có ốc giống này nó mới nở ra để bán cho dân, để dân có ốc giống nuôi. Cho nên là mình thời gian để con ốc nó, một con ốc con ra như thế này, từ lúc nó nở ra đến lúc mà nó thành con ốc thịt được, ăn được thì nó mất khoảng độ 4 tháng đến 5 tháng. Người nào nuôi tốt thì chỉ 4 tháng thôi, người nào mà nuôi mà nó ăn nó không đủ ấy, thì nó phải ra đến 5 tháng. Thế cho nên là nếu mình tháng 6 mình mới thả ốc thì phải tầm khoảng độ tháng 10 mới thu được. Đấy, mới có ốc thịt bán được. Thế cho nên là con ốc giống này chỉ cho nó ấp trong vòng là nó để nó nở ra được trong tháng 7, từ tháng 5 đến tháng 7 thôi. Hết tháng 7 dương lịch sang tháng 8 là coi như không ấp nó nữa rồi. Đấy. Thế cho nên là bởi vì nếu mà tháng 7 mình nở ra thì mình nuôi nó đến tháng 12, hết tháng 12 thì vẫn kịp để thành con ốc thịt. Thế còn nếu mà mình sang tháng 8 trở đi rồi mà con ốc này nở ra thì nó vào đông, nên nuôi nó lúc nó lớn nó vào đông mà không kịp để thành con ốc thịt ấy thì mình lại phải giữ qua đông, mà giữ qua đông thì là cả một vấn đề, không cẩn thận nó chết hàng loạt, nếu rét quá nó chết hết. Thế thì lại trở thành là cung cấp nuôi không có hiệu quả. Cho nên để người nông dân mà mới vào nuôi ăn chắc ấy, là phải dứt khoát là phải vào ốc là phải vào từ chậm nhất là trong tháng 7. Đấy. Thế còn nếu sang tháng 8 vào để mua ốc nó to hơn, con ốc giống to hơn thì nuôi nó khoảng độ 2 tháng thôi chẳng hạn. Thế như thế là người nông dân. Còn trong quá trình nuôi thì để nuôi được 2 đến 3 vòng trên một cái ao như ao nhà tôi ngoài này nhé, thì phải nuôi gối. Tức là mình cứ tháng 6 này vào một đợt, xong khoảng độ trung tuần tháng 7 vào một đợt lại kế vào. Thế sau đó là khoảng cứ cách nhau khoảng tháng rưỡi thì mình lại vào một đợt, thì 3 đợt như vậy nó kế trên ao. Thì khi mình vào đến vòng thứ 3 thì cái vòng đầu này mình đã bán rồi. Đấy, thì như vậy là làm nhanh như vậy thì sẽ nuôi được 3 vòng trên một diện tích ao. Đấy, thì nó rất hiệu quả là như thế, chứ còn nếu không là không kịp. Con ốc thì trong quá trình mình nuôi ấy, thì cái thứ nhất là cái thức ăn cho nó thì chủ yếu của nó là các loại bèo, rồi các cái loại lá như lá sắn, lá cỏ tứ chi, hay là cái lá đu đủ, lá khoai, lá mùng, rồi thì dây khoai lang. Tất cả những cái đó là nó đều ăn được cả. Thế và có thể mình tăng thêm được có những cái hoa quả, ví dụ như các loại hoa quả như quả dưa, quả hồng xiêm, hay là quả dưa lê, hay là sơ mít mà mình bổ sung được cho nó nữa thì rất có tác dụng cho con ốc sinh sản. Và thức ăn bổ sung về thức ăn tinh thì chủ yếu là cám gạo. Thì cám gạo thì dùng cho con ốc ăn bố mẹ này thì cũng không nhiều. Ví dụ như trên ao của tôi bây giờ đây nó đang khoảng 7 cái lồng ốc như thế này, đang rơi vào khoảng độ 3 tạ ốc. Thì mỗi một ngày chỉ cho ăn khoảng độ 2,5 cân đến 3 cân thôi. 2,5 cân đến 2 cân cám thôi. Cám gạo là mình nghiền nhỏ, rải cho nó ăn thì có thể là
ăn chủ yếu tập trung vào buổi chiều tối thì mình quải nó lên chốc cái bèo tấm như này cho nó ăn. Và đặc biệt lưu ý là vì nhà tôi đây vì ao là nó là cái ao nước, nước nó nói đúng nó là nước tù, tức là không thể thay đổi nước được. Cho nên là nuôi ốc thì thường là những cái ao mà nước nó tù như thế này thì mình phải kết hợp là giữa nuôi ốc với thả bèo. Thì trong quá trình nuôi thì tôi thấy là giữa ốc với bèo nó hai cái cộng sinh cho nhau rất tốt. Con ốc ăn bèo sau đó nó thải ra thì cái bèo nó lại có thức ăn nó phát triển. Và cái bèo nó phát triển lên thì nó lại xử lý được cái nước của cái phân của con ốc thải ra. Thế nên nó lại làm cho nước sạch. Thì đó là một cái mà rất rất tiện lợi, và nhiều khi mình cũng không phải đi lấy thức ăn ở bên ngoài nữa, cứ vớt bèo vào cho ốc ăn như thế này là rất hiệu quả và rất nhẹ nhàng. Mình chỉ tăng thêm ít cám gạo để rắc lên chốc cho nó ăn nữa thôi. Nuôi con ốc thì quá trình tôi nuôi thì thực ra mà nói là con ốc nó cũng có cái bệnh của nó, thế nhưng mà hầu hết tất cả các cái bệnh là do con người mình thì không chú ý, mình làm cho nó dính thôi, chứ còn thực ra thì bản thân con ốc cứ để im nó không vấn đề gì. Cái thứ nhất là nếu nuôi ở trên dai như thế này thì mình hết sức lưu ý là đừng để ốc tụ vào một điểm trên dai. Bởi vì nếu mình để nó tụ lại một cái điểm là đương nhiên là nó víu nhau, vì con ốc là nó là lưỡng cư, nó vừa sống trên cạn nó vừa sống dưới nước. Thế nhưng mà nếu mình để nó tụm lại và nó co cụm lại nhau ấy, nó víu nhau là ốc trở thành chết đuối. Đấy, thế đấy là một cái nó chết. Cái thứ hai là mình trong quá trình cho ăn thì cũng phải cho ăn đều. Đấy, và nó ăn đến đâu cơ bản ăn hết thì mình bổ sung cho nó ăn thêm, chứ không nên là đổ cho nó thật nhiều, thế nó ăn nhiều thì cứ cho ăn nhiều. Thì thức ăn nhiều bừa bãi vào thì nó cũng sẽ gây ngộ độc thức ăn ở trong cái. Và đặc biệt là dùng cám cho ăn, thì khi mà mình dùng cám gạo cho nó ăn là con ốc rất thích ăn cám gạo. Thế nhưng mà trong quá trình cho ăn là nó phải vừa đủ cho nó thôi, chứ nếu mình cho ăn thừa thì rất dễ con ốc bị tức là nó cái cám nó vào nó không tiêu kịp thì nó gây tắc vòi và sưng vòi, con ốc cũng bị chết. Thì đấy là những cái nguyên nhân chính nó như vậy. Trên cái ao này thì vì ao nó tù như ao của tôi đây, vì nuôi rất là dày, tốc độ nuôi rất là tức là nó cho cái năng suất rất là cao, cho nên là thường thì tôi cũng dùng cái men Balasa ấy để xử lý ao, thì thường là cứ khoảng độ 10 ngày 15 ngày thì tôi cứ dùng trên 500 mét vuông ao như này thì dùng 1 cân men Balasa. Đấy, thì mình cứ cho vào khoảng độ 2 cân cám, xong mình đổ nó vào 3 cái thùng sơn ấy. Thế là bắt đầu là ngâm nó đấy khoảng 2 ngày, xong bắt đầu là đi té vào tất cả các cái dai ốc như thế này thì thấy nó rất hiệu quả. Thì con ốc thì nó dùng vôi cũng rất là tốt. Ở đây thì tôi vì dùng men rồi thì lại không dùng vôi nữa. Đấy, thế còn nếu mà mình không có men thì có thể là khoảng độ nửa tháng hoặc là 1 tháng thì mình dùng vôi mình té cũng rất tốt. Nhưng mà nó lượng vôi thì không nhiều. Mỗi một lần ví dụ như 500 mét vuông ao của tôi đây như thế này thì chỉ khoảng 5-7 cân vôi bột thôi, hòa ra nước xong té đều.